Quỳnh Phương mến chào quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Rồi bữa nay thì mình tiếp tục làm một cái món kho chai đơn giản quý vị. Cái món này là từ bí đao hay là bí xanh á. Bữa nay mình làm món bí đao kho nước tương. Đó, bí đao thì thấm gia vị, cái nước tương thì nó hơi kẹo kẹo, rất là ngon. Cái này mình ăn cơm rất là bắt luôn quý vị. Rồi bây giờ Quỳnh Phương mời quý vị vào làm ha. Bữa nay Quỳnh Phương còn cái trái bí đao nè. Đó, cái này Quỳnh Phương bọc thực phẩm lên đó quý vị, để trong lạnh cho mình giữ nó sẽ lâu hơn ha. Đó, bây giờ mình rỡ ra để mình đi nấu thôi. Mình làm cái món kho này thì Quỳnh Phương chọn cái trái nhỏ nhỏ nè, vừa một dĩa nhỏ nhỏ vậy đó quý vị. Rồi giờ mình đi rửa ha, rửa sạch rồi bây giờ mình sẽ đem cắt nó nè. Trước tiên thì cắt cái vỏ nó trước. Đó, mình gọt vỏ nó ra ha quý vị. Đó, cái bí này mình ăn á, nó ngọt ngọt. Đó, khi mình kho xong á quý vị, đó, cái vị nó hơi ngọt ngọt rất là ngon. Ở ngoài nó thấm gia vị rồi á, nó mặn mặn ngọt ngọt cũng rất là hấp dẫn, rất là dễ ăn cơm luôn. Rồi bây giờ mình sẽ rọt cho nó sạch luôn. Thay vì thường thì mình sẽ nấu canh ha quý vị. Hôm nay thì mình đem kho một bữa coi cái hương vị như thế nào, thì mời quý vị cùng làm với Quỳnh Phương. Rồi cái này mình đi rửa cái nhé quý vị. Đó, rửa xong để nó ráo nước một cái rồi mình mới cắt ra. Thì bí này quý vị cắt thành miếng khoảng 1 cm là được rồi. Nó cũng đừng có dày quá, nó cũng đừng có mỏng quá. Nó mỏng quá thì nó sẽ bị nát, dày quá thì nó lâu thấm gia vị. Rồi bây giờ Quỳnh Phương sẽ để nó qua cái rổ đi. Tiếp theo quý vị chuẩn bị cho Quỳnh Phương ở đây là 2 củ hành tím. Củ hành tím nhỏ nhỏ như 2 củ thôi. Nó mình đập dập ra để mình cắt ra. Nó đập dập rồi mình cắt ra để nhỏ nhỏ đó. Đến này để lát mình phi mình đem đi kho ha. Nếu quý vị không dùng hành tím thì sử dụng rốc hành boro cũng được luôn. Chủ yếu mình phi cho nó thơm, cái món kho của mình nó thêm hấp dẫn ha quý vị. Rồi nó nhuyễn như vậy là được rồi. Tiếp theo cái món kho này thì Quỳnh Phương có chuẩn bị thêm một ít ớt ha. Ớt thì mình cũng như vậy luôn, mình cắt nhuyễn ra. Nếu quý vị sử dụng ớt kia thì khoảng 1 trái hay nửa trái gì cũng được. Ớt này thì nó không có cay không, Quỳnh Phương sử dụng nhiều nhiều một xíu. Rồi bây giờ mình sẽ bắt cái chảo lên ha. Trước khi kho thì mình sẽ áp chảo sơn cái. Đó, đợi cái chảo nóng lên, cho dầu vào, dầu nó đều cái chảo mình cái quý vị. Đó, quý vị đảo sơn cái, đợi dầu nó hơi lên tim nhẹ cái mình cho vào được rồi. Rồi bây giờ mình sẽ cho hết cái phần bí đao hay là bí xanh á, bí xanh vào ha, để mình áp chảo. Thì mình làm công đoạn này cũng nhanh thôi quý vị. Đó, khoảng 1-2 phút gì đó. Chủ yếu mình áp chảo sơn cái để lát mà mình kho nó sẽ không có bị nát. Đó, lúc mà áp chảo này thì mình lâu lâu mình chở qua một cái. Rồi nó vàng được một mặt rồi, chúng ta chở bề ha. Nó vàng vàng gì là được rồi đó quý vị. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ cho ra cái rổ hoặc cái giấy thấm dầu á, để nó rút dầu bớt. Với mình cũng bỏ bớt cái lượng dầu trong chảo nè, chừa lại một xíu thôi, khoảng muỗng là được rồi đó quý vị. Đây còn nhiêu dầu nè. Cái chảo giờ nó cũng còn nóng đó quý vị. Mình chán sơ cái dầu lại cho nó đều đều chút xíu. Sau đó thì chúng ta sẽ cho cái phần củ hành tím nè với ớt vào để chúng ta phi, để chúng ta bắt đầu kho trên cái chảo này luôn. Nếu quý vị mà có thể lấy cái nồi nhỏ nhỏ hơn để vừa kho thì cũng được, còn tiện hơn thì mình sẽ kho trên cái nồi này luôn.
Rồi bây giờ mình đảo đều một cái cho cái phần của hành tím mình nó vàng vàng lên là được rồi, nó hơi bốc mùi thơm lên là được ha quý vị. Rồi như vậy là được. Bây giờ quý vị bắt đầu chuẩn bị cho mình nước tương. Nay mình sẽ kho nước tương. Rồi bây giờ thì Quỳnh Phương trước tiên là cho nước tương vào ha. Nước tương thì Quỳnh Phương chuẩn bị ở đây là hai giá nước tương. Cái chảo giờ nó cũng đang rất là nóng. Đó, cho nước tương vào là nó sôi lên luôn quý vị. Rồi bây giờ tiếp tục là mình sẽ cho nước vào. Thì hai giá nước tương. Ở đây là Quỳnh Phương cho khoảng 6 giá nước đó quý vị. Có những cái giá lưng lưng này, Quỳnh Phương cho luôn cho nó đủ 6 giá. Đó, bây giờ mình đợi cho nước nó sôi lên xíu là được rồi. Nó hơi lên tim nhẹ thôi. Rồi vậy lên, rồi mình sẽ bắt đầu cho cái phần bí xanh hay là bí đao vào. Cho hết vào luôn hả quý vị. Mình để vô cái rổ hoặc là để vô giấy tắm dầu cho nó hút dầu bớt. Mình thấy có dầu thì nó cũng hơi béo béo, nó cũng ngon quý vị. Rồi, đó bây giờ mình tiếp tục kho ha. Đó, trong lúc kho thì lâu lâu thì chúng ta sẽ chở cái phần bí đao nè, chở qua trở lại. Đó, cho nó đều hết quý vị. Rồi trong lúc mà đợi cái phần nước nó cạn lại thì mình chuẩn bị đây một xíu. Cái này là bột bắp đó quý vị. Quỳnh Phương chuẩn bị khoảng 1/4 muỗng bột bắp với một muỗng nước. Chúng ta quậy cho nó tan lên ha. Rồi mình để đây đi. Rồi bây giờ thì chúng ta kho cho cái phần bí này nè. Nước nó cạn lại. Đây. Nước nó cạn lại. Nó bí nó cũng mềm rồi. Thì mình sẽ chở qua trở lại cho nó đều màu đó quý vị. Nè, có cái màu đó nè. Đó, nó sẽ đều màu với nhau. Nhìn cái món kho mình nó hấp dẫn. Cái này mình khỏi cần nước màu luôn quý vị. Rồi khi mà nước cạn lên mình sẽ cho một muỗng đường vào. Thì tùy khẩu vị quý vị ăn ngọt hay lạc thì mình sẽ gia giảm cái lượng đường này. Rồi tiếp theo là chúng ta cho một muỗng hạt nêm vào. Hạt nêm chai từ nấm đó quý vị. Cái này là hạt nêm chai. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho cái phần bột bắp này vào luôn. Đó. Trước khi cho vào mình quậy lên cho nó đều ha. Rồi mình cứ để lửa nhỏ, lúc này là để lửa nhỏ nha quý vị. Để cho nó sôi nhẹ nhẹ lên. Đó, rồi lúc này mình chở nè. Đó, mình sẽ chở bề nó cho nó lên cái màu rất là đẹp. Cái nước nó hơi kẹo kẹo nữa. Cái món kho mình rất là ngon, đơn giản dễ làm, gấp miếng ăn với cơm trắng kèm miếng rau, rất là dễ ăn quý vị, đơn giản dễ làm mà ngon nữa. Rồi giờ mình Phương sẽ chở nha, chở những cái miếng bí cho quý vị xem. Đó, nó lên cái màu thấy hấp dẫn ha, cái màu rất là đậm đà luôn. Đó, mình Phương nhìn là đói bụng rồi đó quý vị. Đó, nó lên cái màu đó. Thấy nước nó kẹo gì là có thể mình tắt bếp cũng được rồi đó quý vị. Rồi lúc này thì mình sẽ bắt đầu mình cho tiêu vào cho nó thơm. Tiêu thì ít nhiều tùy quý vị ha. Rồi cho tiêu vào. Rồi bây giờ mình sẽ đem ra dĩa và chuẩn bị thưởng thức. Vậy là cơ bản Quỳnh Phương món ngon tại nhà đã chia sẻ xong cho quý vị cái món bí đao kho nước tương hay là bí xanh kho nước tương quý vị. Đơn giản thơm ngon dễ làm tại nhà. Quỳnh Phương cảm ơn quý vị luôn ủng hộ Quỳnh Phương trong suốt thời gian qua. Nếu thích thì ấn cho Quỳnh Phương một like, share và chia sẻ cho nhiều người xem hơn. Đó, quý vị nào mà chưa đăng ký kênh Quỳnh Phương món ngon tại nhà, nhớ ấn vô cái đăng ký và ấn vô cái chuông á, hoàn toàn miễn phí hết quý vị. Để khi nào Quỳnh Phương có video mới quý vị có thể là người xem đầu tiên.
Xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị và các bạn trong những video clip tiếp theo. Chúc quý vị ngon miệng ạ.